ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời, chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt long lanh. Chào em, mừng em đến với Tự Tình Lúc Không Giờ. Suy cho cùng, bản chất của tất cả chúng ta đều là những con thiêu thân cam tâm tình nguyện, nếu tìm được ngọn đèn riêng của mình. Chị này em chuẩn bị khép lại chuỗi tự tình sau rất là nhiều năm. Em cũng không có ý định là sẽ tiếp tục, mặc dù có rất nhiều người bảo rằng đây là cái chương trình rất là thân thuộc với họ, họ nghe đi nghe lại mỗi ngày. Nhưng mà mình sẽ không kết thúc nó, mình sẽ tiếp nối nó. Và cái ý tưởng tiếp theo của em sẽ là một cái chương trình mà cũng có chị trong một không gian thế này. Nhưng mình không có lại nói chị nữa hả? Có hát không? Không có hát, nhưng mà có ác. Tại vì em đang suy nghĩ về... Chị không ác, chị không muốn. Thế giới này ngộ độc đủ rồi, tại sao lại phải làm một chương trình ác? Trước giờ là mình vẫn nghĩ là mình đã dịu dàng, xoa dịu và những chữa lành những trái tim của người ta á. Em nghĩ cách mà mình làm tốt nhất là đập vỡ cái ly nó đã méo mó và nó đã nứt sẵn. Giống như hồi em thi rồi. tập 3 hả? Dạ, chị chỉ em cái cách đó chứ đâu. Người ta nói lúc đó em cầm cái ly, em vứt xuống và em tạo diễn nét đau khổ, nhưng chị nói no. Không mấy bi em phải nhặt từng mảnh vỡ lên, em phải trách cái rủi ro nó là nó có thể làm cho em chảy máu, và em phải nói những điều thật lòng của em về những mảnh vỡ này và trân trọng nó chứ đừng có vứt nó đi. Thì em chợt nghĩ rằng tại sao mình không khép lại chuỗi tự tình này để mình mở ra một cái ly vỡ, một cái thế giới mà toàn là những thứ vụn vỡ, nhưng mà nó làm người ta mỉm cười. Vũ trụ miệng chai. Vũ trụ miễn chai làm người ta cảm thấy cuộc sống thật lấp lánh với những cây thông được trang trí bằng miễn chai của chị. Cô bé thuộc bài ghê. Có lần chị cũng đã ví á, em thấy giống mấy cái trái cầu disco mà ở trong vũ trường. Nếu chúng ta đứng quá gần và thậm chí chúng ta còn mân mó nó thì nó sẽ gây đau. Tại vì những cái mảnh đó nó sắc lắm, cắt lên tay. Những mảnh vỡ cũng vậy. Giống như là chùa Ve Chai đó. Em đứng từ xa em nhìn thấy người ta lấy những cái mảnh gốm, người ta dát lên trên tường. Ôi cái nghệ thuật phù điêu đẹp quá. Nhưng nó từ những cái thứ tưởng đã vứt đi, những cái thứ đã kết thúc đời sống sử dụng của nó. Cái chén, cái bình, cái ly, cái hũ, cái ve, cái tĩnh. Và khi chúng ta lùi xa mà chúng ta nhìn lại, oh God, tất cả mọi thứ lấp lánh. Nếu chúng ta đặt để nó đúng vị trí, nếu chúng ta tái sử dụng nó, bảo vệ môi trường. Cái ly vỡ, chị thích concept này. Tại vì chị là nữ hoàng drama, thậm chí chị biết trước điều gì sẽ xảy ra. Chị biết trước là chia tay sẽ xảy ra. Khi chia tay đến chị vẫn diễn cái né hoa. Tại sao lại là bây giờ? Cái đó là diễn thôi. Nhưng mà thật sự là trong lòng mình nên thẳng thắn một lần, chuẩn bị cho điều đó. Kể cho mọi người nghe, kể cho Trinh nghe. Mẹ của Miu á, mẹ còn trẻ, mẹ khỏe mà mẹ đẹp lắm. Miu không có được giống mẹ. Và Miu nghĩ là luôn luôn Miu nghĩ về cái người này là người tràn đầy sức sống. Nhưng mà bà cũng đã đi qua cuộc đời, bà nhìn những người đồng trang lứa lần lượt bệnh hoạn, rồi đau ốm, rồi ra đi. Và bà đã tiễn 2 đời chồng. Nhưng mà chị Hai vẫn rất là lạc quan, rất là đáng yêu. Thì một ngày chị Hai hí hửng, chị Hai ở nhà gọi là chị Hai cho đỡ già. Này, mẹ đứt này nè, hôm nay mẹ mới chốt một deal mua đồ nữa. Mẹ mua cái gì? Mua nhà nữa hả mẹ? Thế là mẹ Miu trả lời không, mẹ mua căn nhà cuối cùng. Lúc đó Miu chạnh lòng. Thì lúc đó mẹ nói không, vui lắm, mẹ tính rồi. Ở cái chỗ đó bây giờ nó hiện đại lắm con. Bây giờ giờ mẹ nằm ở đây, mẹ xí trước miếng này đừng nào xí. Con sau này mà nếu mà con muốn đi đâu, con muốn theo ai, con muốn nằm kế ai kệ. Nhưng mà nếu con muốn về thì mẹ có cho con cái này. Cháu mẹ ở đây, rồi con chị con nó về nó muốn nằm kế mẹ. Bà chia hết rồi. Đất chôn. Trong một cái nghĩa trang, bà chắc chắn là ở đó người ta sẽ trồng cây gì. Bà chắc chắn rằng là cái dịch vụ ở đó sẽ bảo đảm là sẽ luôn có hoa tươi, sẽ luôn có người chăm sóc cúng kiến mấy mẹ con, bà cháu không phải nằm cố quạnh hay gì đó. Và bà nói cái điều đó với Miu với một cái tình trạng là rất là hưng phấn, hí hửng á. Rồi Zara mới ra đồ mới chị em. Và lúc đó tôi cảm ơn đời sống vô cùng khi mà nó cho
cái người lớn ở trong nhà mình, cái người mà mình thân thiết và gắn bó nhất, khi họ hân hoan và chuẩn bị trước cho sự đó. Gần đây thì khi ta yêu ta nghĩ đến chia tay, khi ta ngửi hương hoa hồng ta nghĩ đến những cái gai, và khi ta kết hôn ta lờ mờ cả hai đều âu lo nghĩ đến có khi nào lỡ mày. Và không dám nói đến nó vì sợ gỡ. Nhưng mà sợ cái gì? Tại vì it's the end of the road. Ai già không chết mắc gì khóc. Nhớ. Và nếu xác suất rủi ro là có, mà ta muốn bảo vệ cái tình yêu của mình, thì Miu nghĩ là mọi người sẽ muốn đứng ở một cái vị trí sau khi trái tim đã thỏa đáp công việc của nó, thì mình sẽ dùng lý trí để mà tính toán cho cái affair này, cho cái business này, cho cái deal này, cho cái mối đầu tư này xác suất rủi ro. Để khi nó xảy ra, mình sẽ bảo đảm rằng nếu mình không giữ được cái chiếc chén pha lê đó, cái ly pha lê đó, thì tất cả mọi thứ sẽ lóng lánh và không gây chảy máu. Thế là em đã có một phiếu ủng hộ từ chị Miu rồi. All the way. Chị nghĩ rằng là mọi người cũng sẽ rất trông đợi cái này. Em sẽ rất cố gắng. Chúng ta sẽ bình tĩnh hơn. Khi chúng ta phân tích con ma, chúng ta sẽ không sợ ma nữa. Thôi bây giờ mình phân tích những con ma nhỏ nhỏ này trước đi. Cái con ma hôn nhân là một cái con ma ám ảnh. Còn con ma nhỏ nhỏ này nếu không có nó sẽ không dẫn đến con ma hôn nhân. Đúng rồi. Con tiểu ma quái này nó chắc chắn lại là một cái vết thương khiến cho người ta suy nghĩ, nhưng ít nhất những người này có cơ hội quay đầu. Chỉ định luôn. Ước gì lá thư của em được chị Miu chia sẻ chị nhỉ? Nên chị đã trân trọng sắp xếp lá thư này đến tay chị Miu đây. Em là người Việt, sống ở đất Hàn 12 năm. Em sang theo diện kết hôn, nhưng em đã ly hôn với lý do chồng em nhậu nhẹt đánh đập vợ con. Em đi làm rất nhiều công ty suốt 10 năm qua. Một mình em lo chi phí sinh hoạt, vì bây giờ em thuộc diện mẹ đơn thân. Vào tháng 6 năm 2020, em vào công ty em đang làm bây giờ. Lúc mới vào em muốn làm tốt công việc của mình, nên em luôn cố gắng trong công việc, dù nó cực cỡ nào đi nữa. Nhưng em lại không biết anh là quản lý công ty và đang để ý em. Qua tiếp xúc em được biết anh và vợ ly thân được 7 năm. Con số này quen quá. Chắc là do đồng cảm nên em cũng có cảm tình với người đó. Người đó hơn em 12 tuổi. Em năm nay 34, là bằng tuổi em nè. Lúc đầu tụi em quyết định giấu, sợ người trong công ty biết sẽ có lời lẽ không tốt. Với lại em cũng không muốn người ta nghĩ em ỷ vào mối quan hệ với phó giám đốc. Và em cũng không muốn làm gánh nặng cho anh trong công việc. Anh quan tâm em trong công việc, em thì quan tâm đến sức khỏe của anh. Có lẽ tụi em đến với nhau bởi do có sự bù đắp những thiếu thốn lẫn nhau. Dạo gần đây có lẽ cũng giống như những cặp đôi khác trong công ty của anh nhiều hơn. Sang 7 giờ đi làm đến 1-2 giờ sáng mới về nhà. Có lẽ do công việc bận rộn nên tụi em cũng ít nhắn tin qua lại như lần trước. Em thì đi làm 2 ca, anh thì chỉ làm ca ngày. Nhiều khi một tuần gặp nhau đúng một lần. Tính đến tháng thứ 8 thì tụi em cũng tròn 1 năm. Nhưng có phải em là người thứ ba không? Em luôn có cảm giác mình làm sai. Và em cũng biết trước mối quan hệ này chỉ có thể kết thúc vào bất cứ lúc nào. Và em luôn chuẩn bị tâm lý cho chuyện đó. Có phải em đang quá lắng lắm không? Khi biết người ta có gia đình mà mình vẫn tiếp tục. Người ta ly thân chứ không ly dị nha. Em thật sự rất mệt mỏi, không biết nên thế nào khi bây giờ cả công ty ai cũng biết bởi do có sự thiên vị của anh dành cho em trong công việc. Có phải khi yêu thì người phụ nữ luôn tin tưởng vào người đàn ông không chị? Dù có nghe tin đồn gì về anh trong công ty trước khi tụi em quen nhau, nhưng em vẫn luôn tin tưởng. Người ta bảo giác quan thứ 6 của người phụ nữ chính xác đến 90%, thì em cũng chẳng nghi ngờ gì. Bởi lúc đầu em có hỏi thì anh bảo ngoài việc đi làm rồi về nhà không đi gặp ai hết. Lịch trình em biết rõ mà. Em cũng không biết làm sao, bởi mối quan hệ này tới đâu thì tính tới đó. Em cũng có bảo chia tay mấy lần do cãi nhau, nhưng anh không chịu. Anh luôn là người biết lắng nghe khi em nổi giận. Tính em cũng có lúc bất đồng trẻ con, nhưng chưa bao giờ anh giận em. Xin giấu tên giúp em. Em suy nghĩ rất lâu mới dám viết thư tâm sự ạ. Hết. Vậy vấn đề này là chỉ có lấn cấn ở cái chỗ đây là sếp. Thứ hai là bạn ấy ly thân 7 năm. Và bạn này đặt câu hỏi ra là bạn có phải là người thứ ba không? Và người thứ ba có xấu xa không? Bạn cũng là một lần qua đò. Bạn là mẹ đơn thân. Cả hai đều có điểm chung là rất dành nhiều thời gian cho công việc. Vậy chị thấy cái xác suất mà cái trực giác của bạn thành hiện thực là cao không? Ai biết chị. Tự nhiên hỏi tôi mình sẽ biết được. Chị hay tiên tri chính xác lắm. Chị bắt bài dữ dội lắm. Chị là thần tarot của chương trình mà không cần bài mà. Chị thì chị quá ít cơ sở và dữ liệu để mà có thể tính toán một xác suất rủi ro nào ở đây ngoài chính chủ đầu tư. Chị chỉ dựa trên những gì bạn kể cho chị nghe thôi ấy. 30 mấy tuổi rồi, giữa quê người đất khách này,
Và cái mối hôn nhân trước của bạn đã không thành nữa. Dạ. Bạn có cảm giác như cả thế giới bỏ quên mất mình. Những bạn bè đồng trang lứa, và theo cái kiểu quan niệm của người Việt Nam là ở tuổi này thì đáng lẽ ra tôi đã đi về nhà với chồng với con tôi ở đó, đáng lẽ ra. Và ngay cả cái người tôi yêu nhất lúc này cũng thuộc về một cái cặp đôi nào đó, ai cũng có nơi để thuộc về. Và cái cảm giác đó dễ đưa mình đến cái nỗi cô quạnh, cái nỗi cô đơn. Khi mà bạn yêu cầu giấu tên trong lá thư, chị cũng đoán rằng là người nhà, gia đình bạn cũng không muốn cho mọi người biết tới. Bạn đã mặc cảm rất lớn. Và người này có lẽ là người duy nhất cho bạn có cảm giác là bạn cũng thuộc về một ai đó, thuộc về một nơi nào đó, có một cái khả năng có thể trở thành gia đình của nhau, người thân của nhau. Nhưng mà cái chữ ly thân đó làm cho bạn e sợ. Thì chị nghĩ là trước hết là về mặt lý trí là mình phải biết là vì sao cái thủ tục ly thân nó chưa có tiến hành đến ly hôn. Họ còn điều gì khiến họ ở lại với nhau. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là bạn phải kêu rõ ra, gọi rõ tên được cái nhu cầu của mình. Cái mình muốn cái gì. Mình muốn một lời hứa hẹn, mình muốn một gia đình, một tổ ấm mau đi để mình còn đẻ con và đi đến cuối đời, đi đến tuổi già với nhau. Hay là bạn chỉ đang cần một niềm an ủi, một người nào đó để giúp mình đi qua những ngày này. Bạn có chấp nhận không nếu cuộc tình này sẽ phải ngừng lại ở đâu đó và không kết thúc bằng hôn nhân? Hay bạn vẫn đang mang cái tư duy là mọi mối tình phải có kết quả và dẫn đến hôn nhân? Tại vì bạn đã từng là một người nhập cư qua con đường hôn nhân. Thì mình thấy ở đây hôn nhân mang rất nhiều chức năng quan trọng đối với bạn trong cuộc sống. Một chỗ nương tựa, một cái cây cột cái ở trong gia đình, một người để cho bạn một đứa con. Thì cái hôn nhân đó đối với bạn đang chiếm giá trị rất là lớn. Vậy nếu giá trị hôn nhân cao đến như vậy, phải chăng cái bạn đang e dè là việc anh ấy ly thân và chưa phải là người độc thân có thể khiến cho mối tình này không đi đến hôn nhân? Vậy nếu bạn đang quan điểm ở góc độ chức năng như vậy thì chị Miu xin phép là không có ý kiến. Việc duy nhất bạn cần làm lúc này có lẽ là hỏi và tìm ra lý do vì sao trạng thái ly thân chưa dẫn đến ly hôn, để hai bạn có thể rộng đường đến với nhau. Bạn chỉ cần làm rõ với người yêu mình cái đó. Còn nếu đây là cảm giác bất an trong tình cảm, anh có nói dối tôi không? Mình hãy dẹp qua cái vấn đề mà e dè về đồng nghiệp trong công sở, hay là hình như là mọi người cũng đã biết hết rồi. Và hình như anh ấy cũng không muốn giấu. Miu thường khi nói về chuyện tình cảm á, Miu cân nhắc về người ngoài rất ít luôn. Bạn có hạnh phúc không? Bạn sẵn sàng liều mình không? Và bạn có sẵn sàng không? Nếu câu chuyện này không kết thúc bằng hôn nhân, bạn chỉ cần đã từng là một phần của người ta, mang đến hạnh phúc cho nhau trong một khoảng thời gian nào đó, thì không nên cân nhắc quá nhiều về vấn đề ly thân này. Còn nếu mà bạn đang nhắm đến hôn nhân thì một cuộc đối thoại sẽ cần thiết thôi. Cái chính mà tôi có thể chia sẻ được với bạn lúc này đó là tôi hiểu cái cảm giác của người không thuộc về ai. Tôi hiểu cái cảm giác là khi đi qua một đổ vỡ, mình e sợ rằng ngay cả cái điều quý giá mình đang có này rồi cũng sẽ tới lúc đổ vỡ thôi. Bạn ý thức là mối quan hệ này có thể dừng lại bất cứ lúc nào, đúng không? Bạn đang có cái trực giác đó. Bạn có thể tin vì bạn đang quá yêu, nhưng bạn đâu có giấu được tôi là trực giác của bạn rằng là cuộc tình này mong manh quá. Nhưng trực giác của bạn đang không dựa trên cơ sở người đàn ông này là ai, đối xử với bạn như nào. Trực giác của bạn đang dựa trên quá khứ của bạn. Khi mà chị Miu đã nói rằng là chị Miu sẽ không đưa lời khuyên, thì em nghĩ rằng là bản thân mình cũng chưa có nhiều trải nghiệm để mà có thể khuyên gì cho bạn. Nhưng em đặt vào trong hoàn cảnh của bạn, ở một người ở tuổi 34, bắt đầu sẽ có những cái râu rồng, bắt đầu khóe mắt có những cái nhăn đầu tiên, với cái áp lực công việc 2K, cái thời gian mà tối đa mà mình có thể dành cho skincare dưỡng da mỗi ngày là tầm khoảng 10 phút. Với điều kiện là con mình đã được dỗ dỗ ngủ đầy đủ. Thời gian dành cho bản thân còn không đủ, huống chi có thể dành cho một chút suy tư về việc yêu đương,
một cái mơ ước cao xa, và đôi khi thậm mình chí là cơ hội để đi ra ngoài và gặp một ai đó. Tại vì bạn làm đến 2K, hầu như là cái đời sống xã hội của bạn nó bị thu hết vào cái môi trường làm việc. Và môi trường đó, tôi đọc thư bạn tôi thấy có cảm giác nó bít bùng, là người này nhòm có người kia, những tin đồn nội bộ vân vân và vân vân. Và họ cũng chỉ mới đánh hơi thấy là bạn có mối quan hệ đặc biệt với sếp, thì những tin đồn về quá khứ của anh này đã đến tai bạn. Thì có nghĩa là xã hội của bạn đang thu nhỏ vào một cái cộng đồng rất là bít bùng ở trong nơi làm việc. Nên khoan nói là bạn ấy đang quen một người đàn ông như thế nào, em chỉ tạm gọi là một người đàn ông, một người mà bạn ấy thấy là được giám hộ, được bảo hộ, một người đã đưa cái cánh tay che chở trước những cái thế lực phù thủy khác mà bạn tưởng tượng ra. Giống như em cảm thấy được an toàn khi mà chị đưa cánh tay bảo hộ em, và nói là những cái điều sai sót của em chị sẽ hướng dẫn cho. Thì ai muốn nói gì thì nói, trong cái mối quan hệ thầy trò này, chị em này, em cảm thấy mình an toàn trong mối quan hệ đó. Và em cảm thấy đó là một cái sự ban ơn rất là lớn, và em chịu ơn cái điều đó. Ví dụ trong một mối quan hệ tình yêu thì nó luôn luôn có chị một không cái nghĩ gì là đó. bạn ấy mang cảm giác chịu ơn người đàn ông này đâu. Vì bạn ấy miêu tả rất rõ ràng là anh ấy đã dùng rất nhiều quyền lực của mình để che chắn cho một số những cái lỗi lầm phát sinh trong công ty. Và bạn ấy luôn luôn có cảm giác là có lỗi về vấn đề đó khi mà được người yêu của mình che chắn ở sau lưng và tạo ra rất nhiều áp lực. Bạn ấy là người có lòng tự trọng, năng lực của mình thì mình nhưng tự mà làm bạn ra ấy thôi. cũng đang ngầm hãnh diện á. Chị đọc thấy cái điều đó. Mà lòng hãnh diện đó sẽ không đủ với những cái cơn bão sau này, nó sẽ vùi dập bạn bấy nhiêu. Hãnh diện và hạnh phúc nữa. Khi mình đơn độc đến như vậy và xuất hiện một vị hiệp sĩ chở che, và anh ấy đang đánh thức trong bạn cái quyền được làm đàn bà và quyền được chở che khi gặp sóng gió, thì chị nghĩ nó không phải là một cái sự mang ơn, nhưng nó dễ bị chuyển hóa từ tình yêu thành nhu cầu. Tôi cần được bảo vệ, tôi ấm áp khi được bảo vệ, tôi âm thầm hạnh phúc khi những người xung quanh biết rằng là tôi không cô đơn, tôi 34 tuổi và có một người đàn ông sẽ bảo vệ tôi. Chị nghĩ là không có gì phải xấu hổ khi mà sếp của mình yêu mình và bảo vệ mình. Không có gì phải xấu hổ cái điều đó cả. Còn nếu không có anh ấy, bạn sẽ phải vừa cùng lúc làm đàn ông là cả đàn bà trong cuộc đời của mình. Phải bươn chải, phải đứng trên đôi chân của mình, phải lao động cực lực 2K một ngày, vân vân và vân vân. Và đây là cái cảm giác ít nhất là trong cái bôn ba đời sống đó, một tuần một lần gặp nhau với một người đàn ông cho bạn được bảo vệ, không phải lo quá nữa rồi. Đấy, thế mà cái mối an toàn duy nhất của bạn bây giờ thì lại đầy tính bất an bởi 2 tiếng ly thân. Vì có rất là nhiều trường hợp á, họ chỉ là yêu xa hoặc là vợ đang ở đâu đó nước ngoài hoặc đi công tác dài hạn thôi, họ vẫn có thể tạo lý do là ly thân được để có cơ hội được ấm áp hơn một chút với một số người đang gần gũi mình hơn. Chị có nghĩ là anh ấy cũng đang tạo một lý do không? Bạn ấy tin anh ấy, bạn ấy chỉ nói như thế. Bạn tin anh hoàn toàn mà. Và cái điều tuyệt vời đó là bạn có thể sai, nhưng bạn đã được tin và bạn không thể chấm dứt cái niềm tin đó bằng ngay ngày mai. Nếu mình có khuyên là ê đi không thôi coi chừng nó lừa đó. Được tin một ai đó là điều hạnh phúc. Chị kể cho nghe, khi mà có một lần chị có mối quan hệ, mà mỗi lần chị có mối quan hệ tất cả bạn bè xung quanh em đé can chị lại, tại gu chị kỳ lắm. Dạ, gu của Miu rất là kỳ. Thì khi đó Miu chỉ ngây thơ trả lời mọi người là tao cũng nghi lắm, có dấu hiệu đó. Nhưng mà tại sao mày bỏ qua? Vì tao được tin. Ngay cả và khoảnh khắc khi mà chị biết là mình bị nói dối rồi thì cũng giận đó, nhưng mà it's okay. Cảm ơn vì đã đặc biệt đủ để tôi tin. Và cảm giác được tin một ai đó đối với chị là cái hạnh phúc của những người phụ nữ. Và khoảnh khắc mình tin và mình trao trọn đó, mình được mềm mại. Tại sao chị không cần biết người đàn ông kia có lừa bạn hay không, anh ta là ai, mình không có đánh giá được người ta ở tuốt bên kia. Chị chỉ tập trung hoàn toàn vào nữ tác giả của cái lá thư này. Em có thấy cái lạnh lẽo và cô độc tuyệt đối nó len lỏi giữa những dòng chữ. Hoảng sợ, có bị lừa không? Có một tình yêu mà không thể hét lên và công khai và hãnh diện với nó. Lờ mờ đâu đó mình thấy những dấu hiệu bất an ở ngay cả môi trường làm việc, luôn luôn bị công kích. Có vẻ như là bạn gái của chúng ta đang rất là cô độc. Chị thì chị từng sống 1 năm ở Hàn Quốc. Quả tình trên phim như thế nào ở ngoài vậy đó. Dân Hàn thì mỗi lần chúng nó gây nhau rồi chúng nó đập nhau giữa đường ấy chứ chả chơi đâu. Nhưng mà quả là
đặc biệt là thanh niên á, Hàn Quốc á, khi mà họ yêu nhau người trẻ, họ lãng mạn vô cùng. Em tưởng tượng là cứ đến đêm mà hai bờ sông Hàn á, là các cậu ấy bày những cái ngọn nến như thành một cái trái tim to, xong đứng giữa trái tim đó chu chéo méo giật gào tên người yêu mình. Và đôi khi một quãng bờ sông như vậy có 5 chàng đang tỏ tình cùng lúc, nó ồn như cái chợ bán chồn. Và nó đáng yêu vô cùng. Và khi xe chị đang đi ở trên cầu và nhìn xuống thấy những cái trái tim như vậy, nó lấp lánh hai bờ sông, nó đẹp. Có lẽ là nền kỹ nghệ điện ảnh đã khiến cho họ lãng mạn như vậy. Và tôi hiểu đối với một người con gái Việt Nam, thật sự là nam giới ở xứ mình thì cũng không có màu mè lắm. Cho nên khi mà đi sang bên đó, mình sẽ thấy là lãng mạn quá. Ôi những chuyện cổ tích đó biết đâu sẽ chẳng bao giờ thuộc về mình. Thì cái cảm giác cô độc, đặc biệt khi người ta 34 tuổi, đặc biệt khi người ta vừa mới đi qua một cuộc hôn nhân với một người say xỉn và thậm chí là bạo hành mình nữa. Người ta yêu nhau công khai, người ta lãng mạn công khai, và cứ như thể là bạn không thuộc về thế giới đó. Vậy lúc đó nếu một người bước từ thế giới đó ra, tiến đến với bạn và nói tôi sẽ cho em sự ấm áp đó, tôi sẽ bảo vệ em như thế, tôi sẽ yêu em lãng mạn như vậy, mình sẽ tha thiết muốn níu giữ người đó. Và mình sẽ tha thiết là tôi muốn tin vào người này. Vậy thì tin. Nếu là chị sẽ chọn tin. Nhưng không đòi hỏi nhiều hơn. Chị chỉ có đòi hỏi một thứ là yêu cầu anh ấy hãy nói cho chị biết nếu chị đang làm một cái gì đó sai trái. Em sẽ không sai nếu mà anh vẫn yêu em và một ngày chúng ta cuối cùng cũng sẽ chia tay. Em sẽ không sai nếu lý do chia tay của chúng ta nó chỉ là chúng ta không hợp nhau hay là chúng ta sẽ chán nhau rồi. Nhưng em sẽ sai vô cùng nếu đây là ly thân chưa phải là ly hôn. Em sẽ sai vô cùng nếu người ta vẫn chờ anh về. Em sẽ sai vô cùng nếu ở nhà anh là một người vợ bất hạnh như em đã từng bất hạnh. Bạn muốn tin cũng được, hãy cứ đi tiếp. Bạn muốn liều lĩnh với cuộc đầu tư này cũng được, hãy đi tiếp. Ít nhất nó sẽ giữ ấm cho bạn đi qua mùa đông của Đại Hàn. Nhưng mà trước khi bạn rơi vào cái trường lãng mạn và tin tưởng tuyệt đối, bạn chỉ cần một cuộc nói chuyện. Hãy nói cho em biết nếu em đang mắc phải một lỗi lầm trầm trọng. Còn nếu mà khi mà anh giải thích rồi và bạn cảm thấy thỏa đáp thì tin thôi. Tin thôi, ngay cả những điều phi lý nhất. Vậy nếu bạn có thể tin được thì hãy tin. Nếu có thể thu mình vào cái vòng tay ấm áp đó được chừng nào hay chừng đó. Chị không biết nữa, có những điều nó khiến cho người ta ở lại trong một mối quan hệ. Nó không cần quá nhiều thứ tính toán bằng lý trí. Không phải là trời ơi, ảnh là phó giám đốc, lương hàng tháng của ảnh là vậy vậy nè. Chỉ đơn giản là tôi không biết, người đó chả có gì để tôi ở lại. Nhưng mà mỗi lần người đó ôm tôi thấy ấm. Đừng nghĩ quá nhiều, chỉ cần đi qua được một cái điều duy nhất là tôi có đang phạm lỗi hay không. Còn nếu về các phương diện đạo đức và nguyên tắc cá nhân của mình không phạm. Họ ly thân với nhau là có lý do, và họ chưa đi đến ly hôn là có lý do. Mình chấp nhận được lý do đó thì mình chấp nhận sống đôi với người ta, chờ cho đến khi người ta an bài tất cả mọi chuyện rồi lại đi tiếp với nhau một đoạn. Có thể sau khi anh ly hôn rồi biết đâu các bạn cũng không ở lại được với nhau vì một lý do nào đó khác. Cho nên chị nghĩ là câu chuyện ở đây chỉ cần là một cuộc nói chuyện. Hãy cứu lấy, hãy đừng buông bỏ chỉ vì em nghi quá à, tại sao anh vẫn là ly thân, có phải em là người thứ ba không? Bạn đang hạnh phúc, bạn không giấu được chị điều đó, bạn đầy bất an. Và những lúc như thế này mình đang rất cần những người như mà bạn mô tả, người đàn ông đó, sẵn sàng bảo bọc, ít nói, không quá hoa mỹ lòe loẹt trong những tin nhắn dồn dập thường xuyên hay cái gì cả. Đừng đa nghi nữa. Bạn đang bị giằng xé giữa ngờ vực, tiêu cực và tận hưởng. Tôi cũng luôn như vậy và rất nhiều bạn nữ khác cũng vẫn luôn như vậy. Ôi sao mà khoan khoái quá, không biết được bao lâu đây. Ôi nhưng mà khoan khoái quá, nhưng mà không biết được bao lâu đây. Và cứ như vậy giày vò mình lắm. Cảm ơn chị. Như vậy là trong bản thân mình luôn luôn có hai nhân cách là ôi hạnh phúc, thì trong mắt mình cô mày hạnh phúc được bao lâu. Thôi thật đáng sợ nha. Nhưng mà cuối cùng xét về góc nhìn đa chiều của chị Miu luôn là như vậy, không là cổ súy cũng không ngăn cấm. Đó là sự lựa chọn của riêng mỗi cá nhân, và khi đã lựa chọn mình sẽ nhận luôn cả món quà hoặc là hình phạt đi kèm. Và Trinh mong rằng là bạn sẽ nhận ra được hai cái khái niệm rất khác nhau giữa việc em yêu anh
nhưng em biết đó là sai trái, hoặc là em biết đó là sai trái nhưng em yêu anh. Hai vế này tùy thuộc vào bạn sẽ cảm nhận sau khi bạn biết được hết tất cả sự thật, từ việc ngồi xuống trò chuyện và hai bạn đã biết rõ nỗi lòng của nhau. Thậm bạn chí là có thể tự nói với mình đây không hề sai trái, nhưng em chỉ cần chưa chắc đã yêu anh. Cần nhau và có nhau trong đời trong khoảnh khắc này thôi đã là quý rồi. Rất có thể rằng là anh ấy không sai. Tại sao chúng ta cứ muốn hướng suy nghĩ của chúng ta đến cái hướng tiêu cực vậy? Bạn cũng đã qua một lần đò, người ta cũng vậy. Lấy tư cách gì mà trách nhau đây? Vá víu cho nhau không hết. Tin đi. Và nếu không đi được đường dài thì dăm ba mùa lạnh có nhau cũng là hạnh phúc mà. Dạ. Không biết bạn sẽ nghĩ gì khi nhìn ra bên ngoài, nhưng tôi mong là lúc bạn nhắm mắt sau một ngày dài làm việc 2K với rất nhiều những gánh nặng ở trên vai và đồng nghiệp nói ra nói vào, bạn vẫn còn có một người chị nào đó rất công tâm, có thể vừa là một người vỗ về vết thương của mình, cũng có thể là một vị tránh án rất là hoặc là một con mẹ rất là ba phải, sao cũng được. Gió chiều nào thì lật theo chiều đó. Cảm ơn bạn đã viết thư về cho chương trình và giữ sức khỏe ở Đại Hàng bạn nhé. Còn bây giờ là chúng ta sẽ sưởi ấm cho chị Miu. Nãy giờ lạnh giá, mỗi lần mà chị tâm sự có phải là chị tách mình ra, chị bay đến cái chỗ đó luôn không? Để chị tưởng tượng và trải được hết tất cả những cái điều mà chị bạn nhìn thấy được mà. Chị cố, chị ở trong cái chiếc giày của bạn, như cách người ta nói, xỏ chân vô giày của người ta để biết là người ta đang như thế nào. Bạn đang bị tấn công liên tục bởi cuộc hôn nhân trước, bởi môi trường làm việc nhá. Chị tách chị ra, cho nên chị hơi lạnh nha. Dạ chị biết là cái gì có thể cho chị hết lạnh được rồi. Một cái hộp lấp lánh như cũ, như là cái em đoán là cái màu lần khác. sau hãy tặng cho chị cái áo lạnh mà lại là Pacitia London với một mùi hương quyến rũ vào ban đêm như một bài dạ khúc. Nếu mà có những đêm lạnh không có ai ở bên cạnh, hãy tự đốt cho mình một cái nến. Nó trùm lên vai, nó len vào chân tóc, nó như hơi thở đàn ông, nó như vòng tay. Rồi đến một ngày nào đó, tôi tin sẽ có một người nào đó đến trong đời chúng ta và dùng cho chúng ta chỉ một việc duy nhất thôi: thắp những ngọn nến lên trái tim và gào to tướng lên bên một bờ sông nào đó: anh yêu em thiệt đó. Dễ thương quá. Em chưa bao giờ nghĩ dù bạn sẽ tàn nhưng tôi sẽ thắp bạn lên đó. Tại sao cứ phải nói? Nó sẽ đến, chúng ta ý thức về điều đó mà. Ngay cả hôn nhân mà còn chia tay kìa. Có hôn nhân nào mà không chia tay? Ngay cả nếu không ly dị thì cũng sẽ có đến lúc chia tay khi một trong hai người ra đi. Nó ở cuối con đường, chúng ta biết và yên tâm về điều đó. Nhưng trước hết, ít nhất là ngọn nến này đã không bị bỏ xó. Ít nhất nó đang được tỏa sáng và tỏa hương cho đến ngày nó tàn. Ngày đó thì chúng ta không biết, chừng nào đến tính. Nên là chị nghĩ rằng là hôm nay là một chuyện rất là thú vị, lại có một chút ấm áp trong ngày đông lạnh lẽo, trong cả tư tưởng và trong cả cái không gian ngày hôm nay. Thì chị sẽ gửi đến cho bạn một cái sự xoa dịu nào bằng âm nhạc đây? Chị sẽ gửi đến với bạn, cả chị cũng có những lúc có cảm giác như cả thế giới đang nắm tay nhau, vui ơi là vui, trừ mình. Thì ít nhất có lẽ là từ xa chị hát tặng bạn để bạn nghĩ rằng là bạn không có một mình. Người con gái, người phụ nữ nào hoặc là người tình nào trên thế gian cũng sẽ có những ngày tưởng như là cả thế giới yêu nhau trừ mình. Nhưng đến khi chúng ta mở miệng ra nói được với nhau, chúng ta biết chúng ta chẳng có một mình đâu. Chờ anh trong chiều nay, nắng hôn đường phố dài, người qua đôi từng đôi, lắng nghe buồn xua tới. Người vui sao là vui, nhẫn nhớ cười nói nhiều, lòng nghe như tịch liêu, vắng anh chiều hân hiu. Tình vẫn chưa nhạt phai mà vắng anh chiều nay. Thèm muốn
cho bàn tay, nắm tay truyền ấm lòng, để không thấy cô liêu mà sao lại thiếu đôi tay mềm hỡi chiều. Chiều này anh còn đây ngóng em từng phút gầy, ngày mai anh lại đi, biết đâu rồi xa mãi. Hẹn nhau sao lại quên, nắng lên đường phố buồn, hàng cây yên ngủ say, cớ sao mình vẫn đây. Em có 1 triệu lý do để quên anh, nhưng lại vịn vào một lý do để nhớ. Một lý do vì tim em khó thở, mắt em mờ khi mình chẳng đi cùng. Người ta nói nhiều về đạo lý chung chung, rằng gió tầng nào sẽ gặp mây tầng đó. Em cho rằng là họ chưa nói rõ gió bao la sẽ gặp hết bầu trời. Gió có thể đi đến khắp muôn nơi, nên có thể gặp cả tầng mây cấm. Ngay cả ngày trời cuồng phong bão sấm, mây xám đen, gió cũng ấp vào lòng, tạo thành mưa như nước mắt lặng câm, chỉ rơi xuống không nói lời tạm biệt, vì tưởng sẽ gặp lại nhau khi thấy lòng cần thiết. Ấy vậy mà gió đi mãi không về, mây thành mưa, thành sông suối sơn khê, đi muôn kiếp thành tách trà xuân đó. Gió cũng quên đi những lý do rất nhỏ để nhớ ra từng yêu quá một người. Tình vẫn chưa nhạt phai, mà vắng anh chiều nay. Thèm muốn cho bàn tay, nắm tay truyền ấm lòng, để không thấy cô liêu mà sao lại thiếu đôi tay mềm hỡi chiều. Chiều nay anh còn đây ngóng em từng phút gầy, ngày mai anh lại đi, biết đâu rồi xa mãi. Hẹn nhau sao lại quên, vắng anh đường phố buồn, hàng cây yên ngủ say, cớ sao mình vẫn đây. Hàng cây yên ngủ say, cớ sao mình vẫn đây.